Xin mời tất cả các quý vị chúng ta đến với làn điệu chèo Ơn nghĩa thầy cô, tác giả thơ Giao Liên, chuyển thể theo làn điệu Luyện Năm Cung, Đức Ngô, trình bày MC Thanh Tuấn. Ơn nhiều lắm công người chèo lai, thầy vẫn luôn nhẫn nại đưa đò, cô thì nhất mực chăm lo tựa vầng xương sáng để trò thành công. Chèo lái con ý đò vượt đi sóng cô ý, luôn vững tay treo ý, cảm ơn trời biển biết ni bao ân ni tình. Cả đời vun chăm nhẫn ni lại gần đi sơ mi hô mi nhọc nhằn đi dập dờn đi sóng đi biển đi mênh mông đi trời cao trong xanh đi mang đi đầy mong ước đi đò đi đưa bao lớp đi người hành trang đi vào. Ôi trường kia đi thức mi nguyên đi thầm mi chắc chia từ thầy cô y biển sóng lớn mênh mông trải rộng trời trong xanh ước mộng tương lai đưa bao thế hệ thành tài đò sang mỗi chuyến không hoài phí công. Đồng ý người trăm năm đi, bác ý dạy nhớ trong lòng, gắn ý công ý vun trồng đi. Nghề thầy cao quý sáng trong ý, hương hạt ý mầm xanh ý, vun ý trồng ý gắn hai ý quả ý ngon ý. Dân ý đời chứa chan ý tình người công ý thành danh toại ai ơi nhớ ơn người trong cây có ngày hôm nay thanh thản yên bình được nhân trọn đời. Cô thầy ơn tựa biển khơi tương lai sáng tươi mỗi người một hướng ý giờ thì đây vắng xa trường nhớ thương vô bờ. Mãi trong lòng khẳng định